lại với Lisa Channel và hôm nay chúng ta có một siêu thị mini nè và một cô nhân viên. Bây giờ thì chị sẽ cho cô búp bê này mặc quần áo của nhân viên siêu thị nha. Chúng ta sẽ cùng nhau tham quan siêu thị mini này trước nhé. Chúng ta có một quầy bánh nè, một quầy nước ngọt nè, một quầy kem, một quầy rau củ và một quầy trái cây. Và bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị đón những vị khách đầu tiên nào. Chào mừng quý khách đến với siêu thị mini. Để tôi lựa những món ăn nhé. Tôi sẽ mua những cái hộp bánh nè, bánh snack và một lon nước ngọt cùng với một cái kem, một quả dưa hấu nè, một miếng dưa hấu nhỏ nè. Và có lẽ thì đã đủ rồi. Tôi sẽ đi tính tiền nhé. Chúng ta sẽ tính tiền từng món hàng cho bạn nhé. Kem nè, bánh snack, dưa hấu và nước ngọt. Của bạn hết 65.000 ạ. Hẹn gặp lại quý khách. Xin chào, bạn đã lựa xong rồi đúng không ạ? Bây giờ tôi sẽ tính tiền giúp cho bạn nhé. Của chúng ta có một quả nho nè, một quả bí, một hộp sữa và một chai nước lọc. Của bạn hết 84.000. Hẹn gặp lại quý khách ở lần sau. Bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm siêu thị mini này nhé.
Sau khi xem xong video thì các em cũng đã biết cách làm rồi đúng không nè? Hãy làm thử ngay cho mình một siêu thị mini nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.